Đừng giấu cơn điên. Don't hide the madness. Căn phòng này đã nhất định không để ai vào nữa. Ai đó rì rầm. Vậy giờ tôi nên ra chăng? Kịp chăng? Vờ vĩnh. Ai đó lào bào. Vậy tôi cứ ra và đợi ai đó mời tôi vào lại chăng? Nhiều chuyện. Ai đó quạo quọ. Vậy tôi cứ dính chân chỗ này được chăng? Cũng chẳng bỗng dưng mất cả bóng được. Ai đó lầm lì. Tôi chẳng đủ tỉnh mà nghĩ ngợi đặt bày. Quay đầu vào hay quay đầu ra, ngó lên trần, nhìn xuống chân. Nheo mày phía cửa, ghim mắt trên tường, đứng yên, ngồi lặng, xổm, bệt, duỗi, ngả, dựa lưng ghế, rúc xó nhà. Họng tôi mọc tóc, họng tôi mắc xương. Ai đang cùng phòng tôi đang cùng phòng một ai khác, một ai không chào đón ai khác nữa, một ai càng không chào đón tôi. Tôi đợi gì nữa? Một trà nóng, một rượu nồng, một lời trắng tẩy sạch tôi hay một ngữ pháp nhập nhằng kèm cú chạm tay giữ tôi phấp phỏng, níu mạng. Tôi sáp vào tường. Nhất định phải giãn cách với điều ta vọng tưởng, Tường nói. Nhưng đã sáp lại, còn e gì gió bão. Tôi cự, tôi sáp lại thêm. Đừng gió táp, đừng mất cả đời chỉ để hoang mang cạnh một ai mình không sao nói cùng, không sao nói cho cùng, không sao nói cho không cùng. Ai Tường nhắc, ai đó rót, ai đó đang nhấc chén. Tôi mời Tường một thứ gì. Đừng để tôi lây sáng, nhiễm gió và lụy thơm. Tôi đang ưa tối, thích im, dựng vách, ngăn hương và chắn tất thảy biểu cảm lời. Từng nghiêm giọng, tôi đành câm. Tiếng tôi cất lời đã khó lạnh lùng, tôi đành câm. Mở môi đã thẹn. Tiếng tôi không biết khôn qua lẽ, tôi đành câm. Tiếng tôi dây leo bò lên bò xuống, tôi đành câm. Tiếng tôi không thể sóng đánh vỗ mặt, tôi đành câm. Tường bỗng nhìn tôi, nhìn thẳng, tôi đỏ lựng. Cứ nói, cứ bày nỗi thẹn, cứ mở lời dại ngây, cứ dây cả dây muống gan ruột lòng thòng, cứ xa gần xuôi ngược, cứ gào lên vỗ mặt một lần. Tường trấn an tôi. Bỗng mắt tôi đã mặt Tường, tóc tôi xòa bờ trán Tường, tay tôi lần sờ Tường, chân tôi quặp Tường, thân tôi lần Tường, bóng tôi chen bóng Tường. Tôi đọ lựng, tôi ngứa gian, tôi thôi nghĩ về lố bịch, tôi mấp máy. Tiếng tôi mập mà mập mị, tiếng tôi làm ràm, tiếng tôi tơ vò ruột rối, tiếng tôi âm đất, tiếng tôi u trời, tiếng tôi lách trách chim, tiếng tôi bồng bềnh bướm. Tiếng tôi là bướm hay bướm là tiếng tôi chập trũng trần gian, tiếng tôi mịt mùng địa phủ, tiếng tôi chấp chới cao xanh, tiếng tôi bủa vây tôi thiên la địa võng. Có thể tôi chỉ còn cách đâm đầu vào, quấn mình, cuộn thít, mắc kẹt, rối một mớ. Tôi rủ rỉ, này Tường, tôi yêu người, tôi thương người, tôi ưng người, tôi phản hồi người, tôi cần có người, tôi chết vì người, tôi sống vì người. Như là mùi mồ hôi, mùi rêu ẩm, mùi gió quận, mùi bóng tối quánh sệt, mùi cơn sốt ngạt. Như là Tường vừa toát hơi lạnh, Tường vừa bắt lửa. Ai đó đang rót gì, tôi đang nhấp một thứ gì, tôi mời Tường một thứ gì. Đừng để tôi lây sáng, nhiễm gió và lụy thơm. Tôi đang ưa tối, thích im, dựng vách, ngăn hương và chắn tất thảy biểu cảm lời. Đừng để một dẻo miệng nào, một thửa lưỡi nào, một miệng răng nào làm tôi thất thánh điên đảo. Này Tường, tôi yêu người, tôi thương người, tôi ưng người, tôi phản hồi người, tôi chết vì người, tôi chết vì không người, tôi chết bên người, tôi sống bên người. Này Tường, tôi dù gì, dáng nâng giọng. Này Tường, tôi yêu người, tôi thương người, tôi ưng người, tôi phản hồi người, tôi chết vì người, tôi chết vì không người, tôi chết bên người, tôi sống bên người. Này Tường, cho tôi một khe nứt dâu kiến thịt thập thò, cho tôi một mảng vôi vỡ que tre nguệch chữ. Tường, cho tôi một ô gạch mèo cào. Tường, cho tôi một thẻo rêu xanh. Tường, cho tôi một bốc nắng. Tường, cho tôi một lỗ gió đưa thơm. Tường, thôi đừng cao thêm, thôi đừng dày lên mãi thế. Tường, tiếng tôi chỉ còn là một lời khẩn cầu không ai hiểu. Này Tường, Tường, này Tường, Tường.
Thank you.